Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Chắc hẳn các bạn trồng sen đá thì đa phần là đến từ xứ nóng đúng không? Vậy thì khi bắt đầu trồng sen đá ở xứ nóng chúng ta cần phải chuẩn bị những gì? Thì qua cái clip ngày hôm nay Tâm sẽ chia sẻ với mọi người một số kinh nghiệm về việc trồng sen ở xứ nóng của Tâm nha. Mọi người đều biết là sen đá thì phù hợp với xứ lạnh và nhiệt độ mát mẻ hơn là khi trồng ở xứ nóng. Vậy ở xứ nóng có trồng được sen đá đẹp như ở xứ lạnh hay không? Thì câu trả lời là có, nhưng tùy vào loại sen mà các bạn chọn nha. Không phải loại sen nào cũng phù hợp với lại ở xứ nóng. Thì chúng ta cần phải chọn lựa một cái loại sen phù hợp với chúng ta là cái thứ nhất. Cái thứ hai là các bạn cần phải có một cái chỗ để phù hợp. Tại vì sen đá nó không có phải là một loại cây quá dễ trồng. Nó cần nắng nhưng lượng nắng nhiều và phải là dạng nắng dịu nhẹ chứ không phải là nắng gắt trực tiếp. Tại vì đa phần những loại sen đá thì sẽ không chịu được cái nắng trực tiếp chiếu vào với cái nhiệt độ cao thì nó sẽ bị cháy lá, do bên trong những cái lá sen này đều là chứa những cái lớp nước và rất là dễ bị cháy. Vậy thì cái quan trọng chúng ta cần có ở đây là các bạn nên chuẩn bị một khu vực thật là nhiều nắng, tốt nhất là ở sân thượng, để cái vị trí này nó không có bị nắng của nhà kế bên che quá nhiều. Thì cây sen đá của chúng ta sẽ nhận được lượng nắng nhiều nhất, hoặc là cái khoảng sân trống của các bạn cũng được. Và các bạn cần phải có cái mái che nha. Cái mái che này thì sẽ giúp cản mưa, các bạn sẽ khống chế được lượng nước. Thật ra thì nước cũng không có ảnh hưởng quá nhiều đâu, chủ yếu là cái mái che này sẽ giúp cản được cái lượng nắng, cái nhiệt độ quá cao từ nắng trực tiếp, làm ảnh hưởng đến màu sắc cũng như là gây cháy lá của sen đá. Các bạn thấy mình ở đây là mình đang sử dụng một cái mái polycarbonate đặc ruột, loại màu trắng trong nha. Tại vì sao mình không dùng những màu khác? Tại vì khi các bạn dùng những màu khác á, thì các bạn chụp hình lên thì nó sẽ bị ám cái màu của cái mái tôn xuống thì nó sẽ không có được đẹp. Ở đây mình dùng một lớp poly màu trắng trong. Lần đầu tiên á, thì mình dùng cái loại mái mỏng, nhưng do mình nó chỉ tầm khoảng 2mm thôi, nhưng do mình không có bắn đúng cách cho nên là cái mái đó đã bị vỡ sau khi nó va đập quá nhiều. Sau khi làm lại thì mình chuyển sang một lớp mái dày hơn, nó dày khoảng 5mm và giá thì nó cũng hơi cao một chút xíu. Nhưng bù lại cái lớp mái này á, thì rất là tốt trong cái việc mà cản nắng. Nhưng nó lại có một cái nhược điểm là khi vào cái mùa mà mát mẻ, nắng nhẹ quá thì nó lại không xuyên đủ nắng qua, làm cho cây của mình bị mất màu nhiều. Nhưng khi mà cái vào mùa nắng gắt như vậy á, thì nó lại làm việc rất là tốt mọi người. Nó lọc gần hết những cái tia nắng mạnh và cây của tụi mình lên màu rất là đẹp. Các bạn thấy ở khu vực này thì mình để những cái cây con và những cái loại cây mà ít cần nắng gắt hơn, cho nên lưới lan của mình dùng là đến 70%, cản nắng 70%. Còn ở hai khu ngoài thì lưới lan của mình dùng á, là chỉ là loại giảm nắng 50% thôi. Và hiện tại thì hầu như là mình không còn cần dùng lưới nữa, tại vì cái lớp mái nó đã đục dần và nó cản nắng và cản tia UV rất là tốt, cho nên cây của mình gần như là không có bị cháy lá dù là nắng bên ngoài rất là gắt. Mình cũng điều chỉnh vị trí của một số những cái cây, ví dụ những cây hồng mập mà loại lá ngắn này thì nó là dạng đột biến, cho nên nó sẽ không chịu nổi nắng quá gắt. Mình để ở ngoài vào giai đoạn gần Tết thì lúc đó là nắng dịu, nhưng bây giờ nắng gắt hơn, các bạn sẽ thấy cây bắt đầu nó xuất hiện những cái lá bị cháy như thế này, thì mình sẽ dời em nó vào lại bên trong. Ở khu này thì nắng nó dịu hơn, cây nó sẽ phát triển tốt hơn. Các bạn cũng phải thường xuyên là di chuyển chỗ của những chậu cây của mình nha. Tại chúng ta sẽ không có được để nó ở một chỗ quá lâu, tại vì vị trí nắng của chúng ta luôn thay đổi theo mùa rất là nhiều. Ở đây mình có thể thấy nè,
nắng nóng như vậy nhưng mà cây lại lên màu rất là tốt hơn là cái mùa lạnh. Tại vì mùa lạnh thì nắng nó yếu quá, nó không đủ siêu một cái máy của mình, thì cây nó lại không đủ lên màu dù có nhiệt độ lạnh. Hiện tại thì nắng nóng hơn nhưng mà đủ nắng và nắng có thể xuyên qua được cái lớp mái, cho nên là cây hấp thụ rất là tốt. Đây là một cây sỏi tiểu thư red mình ươm ra. Hiện tại trong vườn mình có 3 cây sỏi tiểu thư red, và cái giống red này thì mình thấy là trồng rất là ok. Thậm chí những cây hồng mập va, bạn biết là đầu va thì rất là yếu rồi nhưng mà nó vẫn không bị cháy nắng ha, thì nó trồng rất là tốt ở trong cái lớp mái này. Nhưng mà lại có một cái nhược điểm là mùa lạnh đúng ra nó lên màu tốt thì nắng lại không đủ để xuyên qua, làm cho cây nó không có phát triển tốt. Đó, các bạn thì cần phải có một cái chỗ để sen thật là hoàn chỉnh trước khi là chúng ta chọn mua những cái loại sen. Thì khi mà có chỗ để cây hoàn chỉnh rồi thì chúng ta việc trồng sen rất là nhàn các bạn. Chúng cứ phát triển thôi, mình thì cứ việc chăm như bình thường. Video của Tâm hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Hy vọng là những cái kinh nghiệm này sẽ giúp cho mọi người trong cái việc là trồng sen ở xứ nóng được đẹp hơn. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều.